Khoảnh khắc thành dần cái sốt của Lọ Lem, sở hữu vẻ đẹp trong veo, nhẹ nhàng và thanh thoát. Lọ Lem, con gái đầu lòng của MC Quyền Linh được khen có nhan sắc của một hoa hậu tương lai. Lọ Lem tên thật Mai Thảo Linh là con gái đầu lòng của MC Quyền Linh. Mới đây, Lọ Lem rất là kỉnh mới với phong cách cảnh dân quyền trưởng trên trang cá nhân. Cô bạn diện đồng cung, khoe nhan sắc trong trẻo, trang điểm nhẹ nhàng, tạo điểm nhấn ở gò má ửng hồng cùng kiểu tóc xoăn sóng nhẹ. Đoạn ảnh vuốt hơn 43 lượt tương tác chỉ sau 4 giờ đăng tải. Dưới bài đăng, netizen hết lời khen ngợi nhan sắc xinh xắn của ái nữ nhà Quyền Linh ở tuổi 18. Con gái MC Quyền Linh vát lên vẻ đẹp nhẹ nhàng, thanh thoát, sở hữu chiều cao lý tưởng 1,7 m và hình thể đẹp. Lọ Lem mặc đồng phục năng động nhưng vẫn nữ tính, với gương mặt khả ái, đôi mắt to tròn, làn da trắng hồng cùng nụ cười tỏa nắng. Lọ Lem được khen có nhan sắc của một hoa hậu trong tương lai. Lọ Lem sở hữu nhiều tài lẻ, thành tích học tập, hoạt động ngoại khóa nổi bật. Ái nữ nhà Quyền Linh không trang nhiệt cầu kỳ mà lựa chọn phong cách nhẹ nhàng, phần gò má hồng hồng, đôi môi căng vặt cùng đôi mắt cười của cô hút vào ánh nhìn. Thảo Linh học giỏi, thích đọc sách, đam mê cả âm nhạc và hội họa. MC Quyền Linh từng tiết lộ sẽ ủng hộ con gái theo đuổi ước mơ trở thành nhà thiết kế thời trang hoặc họa sĩ. Mặc dù cha mẹ là người nổi tiếng nhưng Lọ Lem sống giản dị, hòa đồng. Nhiều người khuyên vợ chồng Quyền Linh nên cho con gái theo học ngành điện ảnh hoặc phi nhan sắc. Tuy nhiên, nam diễn viên muốn con gái phát triển tự nhiên, không định hướng khoang bước chân vào showbiz ít. MC Quyền Linh tiết một là thư ngập tràn cảm xúc mừng sinh nhật tuổi 18 của con gái. Anh bày tỏ nụ cười của con gái yêu chính là niềm hạnh phúc của ba. Chúc mừng sinh nhật lần thứ 18 của con gái yêu Mai Thảo Linh. Gần đây, Lọ Lem cũng gây sốt mạng xã hội TikTok với clip phát trên trào lưu vũ đạo điển tình. Con gái MC Quyền Linh nhanh chóng trở thành người dẫn đầu xu hướng nhờ khả năng múa xẻo cùng diện mạo nàng thơ. Clip của Thảo Linh thu hút tới 28,8 triệu lượt xem, 2 triệu lượt hạ tin. Lọ Lem luôn biết tự chăm sóc bản thân, tự làm đẹp và có phong cách thời trang riêng. Cô diện đầm màu tím mộng mơ, đặc đỉnh nơ cùng tông màu xuyên dáng. Khi đi học, cô mặc đồng phục gọn gàng, khỏe khoắn, còn khi đi du lịch, Lọ Lem thích diện đầm điệu đà. Lọ Lem quần quýt và được cha yêu chiều. MC Quyền Linh cho biết chú trọng việc dạy các con kiến thức, kỹ năng mềm trong cuộc sống, hướng đến những điều tốt đẹp. Theo chia sẻ của vợ chồng MC Quyền Linh, Lọ Lem đã là cô gái giàu tình cảm, yêu thương gia đình và dành sự quan tâm cho mọi người. Lọ Lem trưởng thành vươn tuổi, luôn che chở, lĩnh vực anh tài hát rẻ. Mới đây, con gái đầu mắt ra Quyền Linh trúng tuyển Đại học Nghệ thuật London University of the Arts London UAL, trường chuyên đào tạo thời trang, nghệ thuật, thiết kế và điều diễn lớn nhất châu Âu. Nữ sinh mất tích bí ẩn, giận hơn gia đình hay nhẹ dạ cả tin, đang sống êm ấm cùng gia đình. Nhiều nữ sinh bỗng nhiên mất tích một cách kỳ lạ. Trong số đó, có em thì giận hơn gia đình, em thì nhẹ dạ cả tin bị kẻ xấu lợi dụng. Dưới đây là một số vụ việc đã xảy ra trong thời gian qua. Ngày 10 tháng 6, Công an tỉnh An Giang vẫn đang phối hợp với các đơn vị liên quan tích cực tìm kiếm nữ sinh NTBA, trường trung học cơ sở Nguyễn Trãi, thành phố Châu Đốc, mất tích sau khi thi tuyển sinh lớp 10. Mẹ nữ sinh Nga cho biết con gái tham gia môn thi cuối cùng, môn ngữ văn, phòng thiên vào chiều mùng 1 tháng 6, khoảng 17 giờ cùng ngày. Bố của NA đến đón nhưng đợt này không thấy. Người dân liên lạc qua điện thoại của em nhưng đã tắt nguồn. Gia đình nữ sinh này sau đó đã nhờ nhà trường trích xuất camera, trình báo sự việc tới cơ quan công an, đồng thời đăng tải hình ảnh con gái lên mạng xã hội nhờ sự giúp đỡ. Cháu Ha, gần đây không có biểu hiện gì bất thường. Sau hôm một thi, con đều kể với gia đình về việc làm không phải khi những bệnh không đáng mất hết, như là thương chiến khắp những người con thường xuyên qua lại nhưng vẫn bật khổ âm tính. Gia đình trông chờ tin tức con gái từng ngày, từng giờ, cầu mong con bình an trở về nhà. Mẹ nữ sinh tâm sự về nhà nữ sinh A. Bố mới cho biết nếu ai lỡ dẫn con gái đi thì hãy đưa cháu về, gia đình sẽ không truy cứu trách nhiệm. Liên quan đến vụ việc, Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang đã có văn bản yêu cầu Sở Giáo dục Đào tạo, Ủy ban nhân dân huyện, thị xã, thành phố chỉ đạo các cơ sở giáo dục tập trung tăng cường công tác quản lý học sinh có biện pháp ngăn ngừa, không để xảy ra các trường hợp tương tự trong thời gian tới. Nữ sinh mất tích được phát hiện trong phòng trọ của bạn. Hồi cuối tháng 2 vừa qua, Công an xã Edo, huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai đăng tải thông tin tìm kiếm nữ sinh VVL học hết 11 trường trung học phổ thông. Nữ sinh này đi học nhưng sau 2 ngày không thấy về. Cụ thể, vào khoảng 12 giờ ngày 24 tháng 2, giờ đi xe máy đến trường, đến tối hôm sau vẫn chưa về nhà. Bố nữ sinh L cho biết, trưa ngày 24 tháng 2, khi vào nhà bà nội An Đông cúng rằm tháng Giêng, rồi lấy xe đi học bình thường. Đến 16 giờ cùng ngày, cô giáo chủ nhiệm gọi điện thông báo cho gia đình về việc cháu vắng học. Đến tối không thấy cháu về nên gia đình tôi đã gọi hỏi bạn bè, người thân nhưng không ai biết lời. Chúng tôi đã trình báo sự việc với công an xã N tìm kiếm. Bố nữ sinh lo lắng nói. Vào cuộc điều tra, khoảng 10 giờ 45 phút sáng ngày 26 tháng 2, công an huyện Iagrai đã phát hiện N đang ở phòng trọ của một bạn nữ tại thị trấn Iaha. Tại cơ quan công an, L đã trình báo về việc Trần Ngọc Hát, 20 tuổi, trú thị trấn Iaha, giao cấu với mình. Từ đó, lực lượng chức năng xác minh và tạm giữ Hát.
để điều tra về hành vi giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi. Quá trình xác minh, cơ quan công an cũng xác nhận không có việc bắt ấp giữa nữ sinh này và Hát. Được xác định là có tình cảm với nhau từ giữa tháng 1 năm 2024. Nữ sinh lớp 6 rời nhà để lại bức thư con đi chơi ít ngày rồi về. Ngày 20 tháng 2, nữ sinh THND học lớp 6, trú xã Kỳ Đồng, huyện Kỳ Anh, Hà Tĩnh, đi xe đạp điện rời khỏi nhà. N để lại là thư có nội dung con đi chơi ít ngày rồi về. Vừa đang mang bầu sắp sinh nên mệt mỏi vô cùng. Những lần trước, đều đi học ban ngày về trường trở đạn tiền muộn, tôi có bằng con. Tôi đã trình báo sự việc lên công an nhờ hỗ trợ gia đình tìm kiếm. Mẹ đưa sinh N cho hay, đến khoảng 4 giờ 30 phút chiều ngày 24 tháng 2, sau 3 ngày tìm kiếm, lực lượng công an và gia đình tìm được khi bé này đang ở trọ tại thành phố Hà Tĩnh. Qua tin báo của người dân, gia đình đã gọi điện cho công an, chúng tôi xuống thành phố Đơn Đợt, tỉnh Nga. Sau khi rời nhà đi, N xuống thành phố thuê trọ và ở đó, lãnh đạo công an xã Kỳ Đồng thông tin. Bà Nguyễn Thị Phong Phai, hiệu trưởng trường trung học cơ sở Giang Đồng cho biết, nữ sinh N có học lực bình thường ở lớp không và dấu hiệu bất thường. Qua tìm hiểu, nhà trường được biết cháu bị mẹ mắng và cấm dùng điện thoại vì sợ sao nhãng việc học. Sau đó N có biểu hiện giận dữ mẹ. Người phụ nữ dựng tròi sống giữa 2.000 ngôi vuông, 30 năm ngủ cạnh chồng vì lý do xúc động. Người phụ nữ sống trong nghĩa trang giữa 2.000 ngôi vuông, dựng tròi trên một mảnh đất hoang để được ở gần chồng. Người dân sống xung quanh một nghĩa trang địa phương tại thị trấn Đức Hòa, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã quanh mặt một người đàn bà kỳ lạ, thậm chí có chút ngặt dị, chỉ cạo chọc tóc, mặc đồ, sơn móng tay móng chân màu vàng từ khi sống ở nghĩa địa gần 1 năm nay. Bà con trong làng hay nói chị thích chơi với người đã khuất. Những người mới được gia đình đưa vào chôn trong nghĩa trang này sẽ được chị chào đón, nhang khói cẩn thận. Những tin đồn về chị có khi là thật, có khi chỉ là đồn đại. Người ta hay gọi chị là Mãnh. 1 năm trước, thấy mảnh đất hoang chưa được quy hoạch thành ruộng, chỉ dựng căn tròi tạm để ở. Trong căn tròi nhỏ ấy có bàn thờ chồng, bên trên là giường ngủ, ở dưới được nuôi gà. Đặc biệt hơn, tròi được dựng tế bên một mảnh đất nhô nhô giữa đường. Chị nói đó là hộ chồng chị. Được biết, chị là người Đức Hòa, Long An, lấy chồng ở Bến Tre. Sau khi chồng mất, chị mang hỏa táng chồng rồi mang cho cốt về đây. Không có tiền làm bia mộ, chị để cho cốt chồng trong thùng xốp mới, trôi ở nghĩa trang, hùi đất sơ lên. Sợ người khác không biết rồi dám đặt mộ chồng, chị đặt chậu hoa để làm dấu. Chị làm trò ở đây để ở phía chồng, chồng đâu vợ đó, chứ để chồng nằm một mình thì rất tội. Ban ngày, chị Mạnh ở trong tròi, nấu nướng rồi ăn uống một mình. Trưa nóng thì nằm ngủ bên ngoài. Chiều đi bán vé số rồi ra thăm hộ chồng, hát nhang cho các ngôi mộ bên cạnh. Nhiều người cũng hỏi ngủ quanh 2.000 ngôi mộ có sợ không? Thì tôi cũng không sợ gì. Tôi nghĩ mình không hại người ta cũng không hại mình. Thì cứ vậy mà sống thôi, chị Mạnh kể. Ở bên nhau hơn 10 năm không có con chung, chồng ra đi sớm khi tình còn bạn nồng. Chị Mạnh nói, ở một mình bên cạnh bộ anh vậy phút phút. Gia đình chị có anh chị em ruột thịt, mọi người hay tin đến họ chị về, nhưng chị không chịu. Chị Mạnh cho biết, nếu không bị đuổi đi, chị tính ở nghĩa trang hỏi. Mỗi ngày ghi bán vé số, nếu may mắn thì hết 120 vé, kém hơn thì được một nửa. Chị khoe, trừ đi chi phí cá nhân, chị đang công tiền để xây cho chồng vương ngược đàng hoàng, cho anh đỡ tủi thân.